Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi phối 4 màu. Đó là màu cam, màu xanh ngọc, màu trắng và màu vàng. 4 màu phối với nhau cũng khá hợp và ra cái màu cũng ngọt ngào lắm các bạn. Và hoa văn cũng rất là đơn giản, đó là 3 mũi kép đơn chung chân. Chiếc túi này cũng khá lớn đó các bạn. Chiều ngang của chiếc túi là 37 cm và chiều cao đến cái phần quai này là 23 cm. Còn chúng ta lên luôn cái phần quai này là khoảng 29 cm. Hông túi cũng rộng luôn. Hông túi là các bạn sẽ có kích thước của hông túi là 11 cm đó các bạn. Đáy túi cũng to luôn. Đáy túi là khoảng 12 cm nha các bạn. Và chiều rộng và chiều dài là cũng tầm 37 cm. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 4 cuộn sợi dệt 4 màu khác nhau. Đó là màu vàng tươi, màu cam, màu trắng tinh và màu xanh ngọc. Mình cũng sử dụng kim móc 3.0 nha các bạn. Các bạn cũng chuẩn bị thêm kẽm bọc nhựa có đường kính là khoảng 2,5 mm nha các bạn. Rồi chúng ta chuẩn bị canvas nè. Canvas này các bạn chuẩn bị có chiều dài khoảng 37 cm. Và chiều rộng thì khoảng 12 cm là được rồi các bạn. Mình còn cắt lại nữa. Và mình chuẩn bị 2 mảnh như thế này. Do cái túi này nó hơi to nên các bạn lót 2 miếng canvas vào trong luôn để cho cái phần đáy túi nó được cứng nha. Rồi các bạn chuẩn bị kéo nè, quẹt ga nè, kim đánh dấu, kim khâu len. Trong quá trình thao tác thì các bạn lưu ý cái phần mà nó khuyết xuống thì mình đi 13 cụm hoa văn. Nhưng không phải hàng nào mình cũng đi 13 cụm hoa văn. Có hàng 13 cụm hoa văn, có hàng 12 cụm hoa văn. Ví dụ như hàng này đi các bạn nè. Hàng này là 12 cụm hoa văn nè. Hàng màu vàng ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Và hàng nào 12 thì nó sẽ có 2 khoảng trống ở hai đầu. Để chúng ta xuống hàng tiếp theo thì lên 13 cụm hoa văn nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Rồi xuống hàng này lại 12. Hàng nào 12 cụm hoa văn thì ở hai đầu sẽ có 2 khoảng trống. Còn đối với hàng 15 cụm hoa văn thì có hàng 15 thì chúng ta đi hàng đầu tiên là hàng 15. Ví dụ như đây đi. Đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Thì hàng dưới chỉ là 14 cụm hoa văn thôi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Đồng thời chúng ta có khoảng trống ở hai đầu. Để chúng ta xuống hàng dưới mình lại lên 15 cụm hoa văn trở lại. Rồi tương tự như vậy thì trong quá trình thao tác các bạn lưu ý nha. Mình tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật và sau đó các bạn gầy lên 60 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Đã được 60 bính, các bạn lên thêm 3 bính nữa. 1, 2, 3. Sau đó các bạn sẽ quấn chỉ nè. Bắt đầu mình đâm kim vào. Các bạn ở vị trí số 60 ha. Các bạn đếm ngược lại nè. 59, 58, 57, 56. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào vị trí số 56. Các bạn sẽ đi 3 mũi kép đơn chung chân. 1 mũi nè. 2 mũi kép đơn nè. Mũi kép đơn thứ 3. Rồi các bạn lên một bính. Sau đó các bạn quấn chỉ. Mình đếm nè. 1, 2, 3.
Đến chân mũi thứ tư các bạn đâm kim xuống, mình lại đi 3 mũi kép đơn chung chân nữa. 1 nè, 2 nè và 3. Rồi các bạn lên một bính tiếp tục quấn chỉ nè. Các bạn đếm 1, 2, 3 đến chân mũi thứ tư, các bạn đâm kim xuống nè. Mình lại đi 3 mũi kép đơn chung chân nữa. Và các bạn lặp lại tương tự như vậy. Mình lên một bính, sau đó các bạn lại quấn chỉ và đếm nè, 1, 2, 3 đến chân mũi thứ tư. Chúng ta thao tác đến cuối hàng như vậy các bạn. Rồi, mình thao tác đến cuối hàng nha các bạn. Rồi đến cụm cuối cùng là các bạn sẽ đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật nha. 1, 2, 3 và vòng tròn ma thuật là các bạn đi cụm cuối cùng. Mình đi 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3. Rồi sau đó các bạn lên một bính nè. Sau khi chúng ta đi một hàng như thế này thì các bạn có tổng cộng là 15 cụm hoa văn như thế này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chúng ta có 15 cụm hoa văn như thế này nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn lên một bính xong sau đó các bạn xoay lại. Mình sẽ đi một hàng mũi trượt. Các bạn sẽ đi ngược lại 60 mũi trượt. Khi các bạn trượt đến cụm hoa văn cuối cùng là mới có 59 mũi 59 mũi trượt, các bạn trượt thêm một mũi nữa. Rồi đủ 60 mũi trượt nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lên 3 bính. Sau đó các bạn đi vào cái khoảng trống này nè, thêm 2 mũi kép đơn nữa. 1 mũi nè. 2 mũi kép đơn là thành 3 mũi kép đơn. Tại vì mình vừa lên 3 bính là mình tính 1 mũi nè. Mình đi 2 mũi nữa thành một cụm 3 mũi kép đơn chung chân. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ lên một bính. Mình lại đi vào cái khoảng trống này nè các bạn. 3 mũi kép đơn chung chân nữa. 1 mũi kép đơn nè. Ở phần này thì các bạn đi lỏng tay ha. Chúng ta đi nhẹ nhàng, không có siết. Rồi, các bạn lại lên một bính và chúng ta đi vào khoảng trống tiếp theo này. 3 mũi kép đơn chung chân nữa. Rồi, tương tự như vậy, mình đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi, chúng ta vừa kết thúc vòng 2. Thì ở vòng 2 các bạn đi đến cụm hoa văn cuối cùng. Sau đó chúng ta lên một bính và các bạn đi một mũi kép đơn vào cái chân mũi cuối cùng của cụm hàng dưới nè các bạn. Đây, các bạn sẽ đâm kim vào đây. Mình kéo lên và các bạn đi một mũi kép đơn. Rồi sau đó mình lên một bính, các bạn xoay lại. Các bạn đi một hàng mũi trượt. Rồi, để mình nói cho các bạn dễ hiểu tại sao chúng ta lại phải đi thêm một mũi đơn ở đây để mình tạo một cái khoảng trống. Sau lên hàng thứ 3 thì các bạn sẽ đi đủ 15 cụm hoa văn. Chứ nếu các bạn không lên cái phần này á thì hàng thứ 3 các bạn chỉ còn có 14 cụm hoa văn thôi. Thì để đảm bảo mỗi hàng chúng ta đều có 15 cụm hoa văn thì các bạn đi thêm một mũi ở vị trí này nữa để mình tạo khoảng trống, chúng ta đi một cụm ở đây nữa các bạn. Rồi, trước tiên thì mình đi một hàng mũi trượt ngược lại đi. Các bạn đi đừng có siết tay quá hen, mình đi lỏng tay thôi. Rồi khi các bạn trượt đến cuối hàng, các bạn nhớ mình cũng trượt 60 mũi nha các bạn. Rồi, sau đó mình sẽ lên là 4 bính. 1, 2, 3. 3 bính là tượng trưng cho một mũi kép đơn. Và một bính là các bạn nối tiếp với lại một cụm hoa văn tiếp theo đó. Rồi chúng ta mới đi 3 mũi kép đơn chung chân vào khoảng trống đầu tiên của hàng thứ 3 nè. Để mình tạo cái khoảng trống này, khi các bạn đi hàng thứ 4 thì chúng ta sẽ có một cái khoảng trống này để mình đi cho đủ 15 cụm hoa văn đó. Rồi, bây giờ các bạn lên một bính. Lên một bính này là tạo khoảng cách giữa hai cụm hoa văn đó, giống như mình vừa đi lên 4 bính là 3 bính là một mũi kép đơn và bính
thứ tư là chúng ta tạo khoảng cách giữa hai cụm hoa văn. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi 3 mũi kép đơn chung chân vào khoảng trống này và chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Đến cuối hàng thứ ba thì các bạn lên một bính và chúng ta quay lại mình đi một hàng mũi trượt nha các bạn. Các bạn sẽ đi một hàng ngược lại là 60 mũi trượt. Rồi khi các bạn đi một hàng mũi trượt thì sau khi cụm hoa văn cuối cùng các bạn đi 3 mũi trượt rồi các bạn trượt thêm một mũi nữa ở vị trí mà các bạn lên 3 bính đó. Rồi các bạn đi cái khoảng cách thêm một bính nữa là bính thứ tư thì mình trượt vào vị trí bính thứ tư đó. Các bạn trượt lên. Rồi bây giờ mình xoay lại nè. Các bạn sẽ lên 3 bính là một mũi kép đơn rồi. Sau đó các bạn đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào cái khoảng trống này nữa là các bạn tính là 3 mũi kép đơn chung chân ha. Rồi, lên một bính tiếp tục, mình đi vào khoảng trống tiếp theo. 3 mũi kép đơn chung chân nữa. Lên một bính và chúng ta thao tác đến cuối hàng. Các bạn nhớ trong quá trình mình đi thì các bạn phải đếm để cho mỗi hàng chúng ta đều đảm bảo là 15 cụm hoa văn là 3 mũi kép đơn chung chân ha. Rồi đã đủ 15 cụm hoa văn nhưng các bạn sẽ tạo một khoảng trống để chúng ta lên hàng tiếp theo. Các bạn đi đủ 15 cụm hoa văn nữa. Rồi các bạn lên một bính nè. Các bạn đi một mũi kép đơn vào chân mũi cuối cùng của cụm hoa văn. Sau đó lên một bính và xoay lại, các bạn sẽ đi 60 mũi kép đơn. Xin lỗi các bạn là các bạn sẽ đi 60 mũi trượt. Rồi sau khi các bạn đi được 4 hàng màu vàng thì chúng ta sẽ cắt chỉ và mình sẽ nối chỉ màu cam vào nha các bạn. Các bạn nối chỉ như thế này. Ở mũi trượt cuối cùng nè. Các bạn kéo chỉ ra lại nè, chúng ta sẽ kéo cái sợi chỉ màu cam lên. Trượt qua luôn. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ lên 4 bính, 1 2 3 4. Các bạn xoay lại nè. Chúng ta sẽ đi 3 mũi kép đơn chung chân vào cái khoảng trống đầu tiên. 1 2 3. Rồi các bạn lên một bính. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi 4 hàng màu cam y như 4 hàng màu vàng nha các bạn. Sau khi đi 4 hàng màu cam, hàng cuối cùng là các bạn đi một mũi trượt ha, thì chúng ta cắt chỉ nè. Bây giờ các bạn sẽ nối chỉ màu. Rồi sau khi các bạn đi một hàng mũi trượt nè, sau đó mình lật lại. Các bạn bỏ 3 cụm 1 2 3. Rồi, đến cái khoảng trống thứ ba nè. Các bạn sẽ đâm kim vào và mình kéo cái sợi chỉ màu xanh ngọc lên. Chúng ta sẽ đi y như màu cam nhưng mà các bạn đi 12 cụm thôi. Bắt đầu từ đây. Các bạn lên 3 bính nè, 1 2 3 rồi. Các bạn đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào đây nữa là chúng ta được một cụm ha. Rồi các bạn lên một bính. Tiếp tục các bạn đi khoảng trống tiếp theo. 3 mũi kép đơn chung chân. Tương tự như vậy thì các bạn đi. Rồi các bạn đi, mình trống để mình làm cái phần quay đó. Mình bỏ hai khoảng trống này là các bạn sẽ đi 13 cụm hoa văn. Hàng màu xanh, mỗi một hàng là 13 cụm hoa văn nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi một hàng mũi trượt rồi chúng ta quay lại. Các bạn cũng đi 13 cụm hoa văn, 3 mũi kép đơn chung chân nữa. Nhưng mà ở đầu hàng này các bạn để ý ha, là chúng ta lên 4 bính. Khi các bạn đi cụm hoa văn cuối cùng như thế này thì các bạn lên 4 bính để các bạn tạo một cái khoảng trống để khi mình đi các hàng được đảm bảo là 13 cụm hoa văn hết nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn đi vào khoảng trống đầu tiên này, các bạn đi 3 mũi kép đơn chung chân.
Tương tự như vậy thì chúng ta đi đến cuối hàng và các bạn đi 4 hàng. Các bạn đi 4 hàng màu xanh ngọc như thế này ha. Rồi các bạn đi 12 hàng, mỗi một hàng là 13 cụm hoa văn như thế này. Và chúng ta chia làm 3 màu nha các bạn. Màu xanh, màu trắng và màu vàng. Bây giờ để mình nói các bạn thống nhất ha. Màu vàng là màu số 1, màu kem số 2, màu xanh số 3 và màu trắng là số 4. Thì chúng ta lặp lại là 1, 2, 3, 4. Rồi bây giờ các bạn lặp lại 1, 2, 3, 4. Chúng ta đi lặp lại như vậy. Bây giờ các bạn sẽ màu vàng rồi, bây giờ mình sẽ đi màu cam. Màu cam này thì các bạn lại lên 15 cụm hoa văn trở lại. Thì chúng ta sẽ tăng thêm 2 cụm hoa văn ở vị trí này. Bây giờ các bạn đi như thế này. Đây ở vị trí các bạn lên 3 bính là 4 bính đó các bạn. 1, 2, 3, 4 thì ở vị trí thứ tư. Các bạn đâm kim vào và các bạn lên 8 bính là dành cho 2 cụm hoa văn đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi sau đó cái chỉ này nó bị dơ nè các bạn. Rồi sau đó các bạn lên 3 bính. Mình xoay lại. Các bạn quấn chỉ đâm kim vào bính số 8 á, các bạn sẽ đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào đây nữa để chúng ta có được một cụm hoa văn đầu tiên. Rồi các bạn lên một bính. Tiếp tục đi cụm hoa văn thứ hai là các bạn đếm là 1, 2, 3 đến chân mũi thứ tư. Các bạn sẽ lên. Các bạn đi 3 mũi kép đơn chung chân. Rồi lên một bính nữa. Bắt đầu các bạn lại đi vào cái cụm hoa văn màu vàng nè. Các bạn quấn chỉ đi vào cụm hoa văn màu vàng cái khoảng trống nè. 1 nè. 2 nè. 3. Rồi lên một bính các bạn đi tiếp tục vào cái khoảng trống tiếp theo. Rồi các bạn đi đến cuối hàng thì chúng ta sẽ có 15 cụm hoa văn. Rồi các bạn đi đủ 15 cụm hoa văn màu cam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Rồi đủ 15. Bây giờ các bạn sẽ đi một hàng mũi trượt 60 mũi trượt. Và chúng ta lặp lại như vậy giống như cái màu cam này nè các bạn. Là 4 hàng. Và các bạn đi để coi màu số 1, 2, 3, 4. 1, cam là số 2. Và các bạn cũng đi 4 hàng màu xanh. Mỗi một hàng là 15 cụm hoa văn. Rồi chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi mình vừa hướng dẫn các bạn đến đây. Cái phần mà các bạn đi 4 hàng màu cam. Rồi bây giờ các bạn đi thêm 4 hàng màu xanh nữa. Theo nguyên tắc mình đi như thế này các bạn. Vàng, cam, xanh, trắng, vàng, cam, xanh, trắng. Chúng ta đi như vậy. Màu thứ nhất là màu vàng, màu thứ hai là màu cam, màu thứ ba là màu xanh và màu cuối cùng là màu trắng, màu thứ tư. Thì các bạn lặp lại màu vàng, cam, xanh, trắng, vàng, cam, xanh, trắng. Chúng ta làm như vậy và số mũi như thế này. Sau khi các bạn đi thì các bạn hình dung đây là phần quai của mình nè. Mình chừa một khoảng trống này để mình làm phần quai nè. Đó, các bạn đi đến màu xanh này đi. Chúng ta hình dung phần quai mình nằm đây và túi của mình như thế này. Sau đó các bạn đi giống như ở phần giữa khuyết này là các bạn đi 13 cụm hoa văn. Thì đây là phần hông túi các bạn đi theo thứ tự là vàng, cam, xanh, trắng. Thì các bạn đi tiếp tục dù cái phần màu trắng các bạn chỉ đi 13 cụm hoa văn giống như cái phần khuyết của cái miệng túi nè. Đó, các bạn đi 4 hàng màu trắng, 4 hàng màu vàng. Là phần hông túi chúng ta sẽ đi 2 màu như thế này là 8 hàng. Rồi các bạn hình dung chúng ta có cái phần túi mình như thế này. Và các bạn lại tiếp tục đi. Đây, các bạn hình dung phần túi mình nè. Đó, phần này là phần hông nè. Đó. Hai màu này là màu của hông túi nha các bạn. Và các bạn lặp lại phần sau giống như vậy. Nhưng mà màu thì các bạn cứ đi liên tục vàng, cam, xanh, trắng, vàng, cam, xanh, trắng. Và chúng ta lại đi. Đây. Sau khi các bạn đi cái phần màu vàng này và màu trắng thì chúng ta lại tiếp tục đi màu cam và màu xanh. Mỗi một màu á, các bạn sẽ đi là 15 cụm hoa văn ha. Đây.
Tiếp tục các bạn lại đi 3 màu, mỗi một màu 4 hàng thì chúng ta đi 12 hàng cái phần khuyết xuống để làm cái quai túi tiếp. Rồi các bạn lại đi 15 cụm hoa văn. Mỗi một hàng thì các bạn đi 15 cụm hoa văn và chúng ta đi 2 màu. Tổng cộng là 8 hàng thì các bạn có cái phần này, phần khuyết xuống giống như phần quai ban đầu chúng ta làm nè. Đó. Và cuối cùng là phần hông túi các bạn đi 13 cụm hoa văn. Bây giờ sau khi các bạn đi xong thì chúng ta sẽ kết lại. Các bạn kết như thế này. Các bạn lên một bính nè. Đầu mình kết nè. Các bạn gỡ kim ra. Mình lòn kim qua cái chân mũi của màu vàng, kéo chỉ lên nè. Rồi. Các bạn sẽ để cái sợi dây này ở giữa nè. Sau đó mình sẽ đâm kim vào một sợi của màu cam, một sợi của màu vàng, kéo chỉ lên. Rồi các bạn trượt lên luôn. Và tiếp tục. Các bạn đâm kim vào sợi màu cam, một sợi màu vàng, kéo cái sợi chỉ màu cam lên nè. Tiếp tục. Và các bạn cũng lưu ý, chúng ta đi đến cái mũi ngay giữa của cụm hoa văn bên màu cam thì các bạn phải đâm kim qua đây, mũi ở giữa nè. Và các bạn đâm kim vào cái phần chung chân của cái mũi màu vàng ha. Bạn trượt lên nè. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi đến cuối hàng ha. Các bạn nhớ mình canh để nó bị lệch đó. Cái mũi màu cam ở phía bên phần 3 mũi nè, ngay giữa đó, thì các bạn lại đâm kim vào cái phần chụm đầu. Tương tự như vậy chúng ta đi đến cuối hàng này các bạn. Thì khi các bạn đi đến đây nè, nó có từng cụm hoa văn với nhau. Rồi, các bạn đi đến đây thì còn lại 2 cụm hoa văn và một cái khoảng trống như thế này. Bây giờ các bạn sẽ thao tác cái phần đáy túi. Ở phần đáy túi này thì chúng ta sẽ gầy 65 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Đã được 65 bính, bây giờ các bạn lên 3 bính ha. Chúng ta sẽ đi mũi kép đơn. Rồi các bạn vẫn chỉ đâm kim vào cái bính số 45 đó. Các bạn đi một hàng 65 mũi kép đơn. Rồi các bạn sẽ đi một hàng 65 mũi kép đơn. Rồi sau đó các bạn lên 3 bính, chúng ta lại đi một hàng 65 mũi kép đơn ngược lại và các bạn đi 8 hàng như vậy ha. Rồi đã được 8 hàng. Bây giờ các bạn thao tác thêm một mảnh giống y như vậy nữa. Rồi sau khi các bạn đi xong 2 mảnh của phần đáy túi thì các bạn sẽ cắt canvas. Mình cắt 2 mảnh canvas luôn các bạn, mình chồng lên nhau. Và các bạn dùng súng bắn keo để mình dán 2 mảnh canvas này lại cho cái phần đáy túi nó được cứng cáp. Nó do cái đáy túi này nó hơi dài và nó hơi to chút xíu nên các bạn đi một mảnh thì nó sẽ bị quằn xuống. Nó không có thẳng cái phần đáy túi. Chúng ta ghép 2 mảnh lại với nhau. Và các bạn dùng súng bắn keo để mình dán lại. Mảnh canvas này các bạn đo có độ dài là 34 cm nha, và chiều rộng là 9 cm. Rồi bây giờ các bạn sẽ dùng kim đánh dấu để mình định vị.
Rồi sau khi các bạn định vị xong thì mình sẽ kết xung quanh lại. Chúng ta để cái miếng canvas này lọt vào bên trong luôn. Bây giờ cái chỉ mà các bạn đi mảnh thứ hai đó, các bạn duy trì đó, chúng ta không có cắt. Bây giờ các bạn lôi lên trên để chúng ta kết lại luôn. Rồi các bạn lên một bính nè, mình đi một mũi ở phần thân của mũi kép đơn nè, một mũi ngay rãnh giữa nè, rồi một mũi ở phần thân này các bạn, rồi một mũi ngay rãnh, rồi tương tự như vậy thì chúng ta đi kết tròn vòng luôn nha các bạn. Sau khi phần đáy túi xong thì các bạn sẽ định vị và chúng ta khâu lại. Các bạn định vị như thế này. Đây, cái phần mặt trước của túi nè. Đó, đây là cái phần quai. Và ở mặt trước sẽ có 7 cái dãy như thế này các bạn. 1, 2, tạm thời mình gọi như thế này là một dãy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Còn hai bên đây là hai bên hông này các bạn. Hai bên hông thì các bạn sẽ định vị vào cái phần hông của đáy túi nè. Thì phần hông nó cũng sẽ có hai dãy. Rồi chúng ta định vị xong thì các bạn sẽ dùng kim khâu len mình khâu lại nha. Rồi các bạn kết một sợi của phần thân túi và một sợi của phần đáy túi lại. Rồi tương tự như vậy thì các bạn đi xung quanh phần đáy túi. Bây giờ mình sẽ làm phần quai. Trước tiên các bạn chuẩn bị một cái sợi kẽm bọc nhựa nè. Sợi này có đường kính là 2,5 mm nha các bạn. Và chúng ta bẻ theo cái đường mình chừa nè. Các bạn bẻ theo như thế này. Đó. Rồi các bạn sẽ cắt và chúng ta dán cái hai mí lại như thế này và mình khâu vào. Rồi các bạn bẻ và mình dán keo lại. Các bạn dùng súng bắn keo hoặc là keo 502 gì cũng được nha các bạn. Mình bẻ nó vuông theo cái khoảng trống mà mình chừa đó. Bây giờ các bạn để vào một bên đi. Mình bắt đầu. Trước tiên thì các bạn sẽ đâm kim vào cái chân mũi mà cái phần chung chân của 3 mũi kép đơn đó. Các bạn kéo chỉ lên. Và mình lên 30 bính các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi sau khi các bạn lên 30 bính rồi thì mình gỡ kim ra và các bạn kết vào góc bên đây nè. Các bạn lôi sợi chỉ lên. Sau đó lên một bính rồi các bạn mới đưa cái khung mà mình bẻ vào nè. Rồi chúng ta sẽ đi. Thì ở hàng ngang này nè các bạn, chúng ta đi 10 mũi đơn. Khoảng trống đầu tiên nè, các bạn đi 2 mũi. 1 mũi đơn nè. Mũi đơn thứ hai nè. Rồi, tiếp tục 3 mũi kép đơn trên đầu nó này là các bạn đi nè. 2 mũi rồi 3 mũi đơn nè.
4 mũi đơn, 5 mũi đơn. Rồi khoảng trống tiếp theo các bạn đi 2 mũi đơn, 6 mũi đơn nè, 7 mũi đơn, 3 mũi kép đơn này nữa các bạn đi là đủ 10 ha. 8, 9 và 10. Rồi hàng ngang này nè các bạn đi 30 mũi đơn. Chúng ta xoay lại nè. Ở giữa cái thân của mũi kép đơn á, là các bạn đi 1 mũi nè. Rồi cái phần tiếp giáp các bạn đi 1 mũi nữa 2 nè. Rồi ở khoảng trống này là các bạn đi 2 mũi. 1 mũi nè, 2 mũi. Rồi ngay cái vị trí tiếp giáp là các bạn nhớ đi 1 mũi nè. Rồi tương tự như vậy chúng ta đi, các bạn đếm cái hàng ngang này nè là chúng ta đi đủ 30 mũi ha. Mình đi hàng ngang này là 30 mũi thì nó không có cân đối thì mình tính toán như thế nào cho nó phù hợp nha các bạn. Ví dụ như ở khoảng trống này mình đi 2 mũi nè. Khoảng trống này cũng 2 mũi, khoảng trống này 2 mũi, nhưng đến khoảng trống này mình đi có 1 mũi, có nghĩa là các bạn cân đối làm sao để chúng ta đi cái khoảng này nè là đủ 30 mũi ha. Cái hàng ngang này nè 30 mũi. Rồi bây giờ các bạn đi hai bên này mỗi một bên 10 mũi và các bạn sẽ đi hàng trên này chúng ta cũng đi 30 mũi. Ở phần hàng trên này thì 30 mũi là 30 bính, thì các bạn sẽ đâm kim vào từng chân bính này thì chúng ta đi được 30 mũi ha. Rồi khi các bạn đi tròn vòng cái phần quai này, bây giờ mình đi chồng thêm 1 mũi. Có nghĩa là các bạn vẫn đi mũi đơn nhưng chúng ta đi chồng lên nữa để cho cái quai túi này nó được cứng cáp đó các bạn. Bây giờ sau khi các bạn đi tròn vòng như thế này, mình kết vòng bằng 1 mũi trượt nè. Rồi các bạn lên 1 bính. Sau đó mình đi y như vậy số mũi. Thì khoảng trống này các bạn đi 2 mũi thì các bạn cũng sẽ đi 2 mũi y như vậy. 1 mũi nè. Mũi thứ hai. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi giống hệt cái mũi trước nhưng chúng ta bao luôn cái mũi này luôn. Đó, mũi trước đi sau thì chúng ta đi y như vậy luôn, nhưng chúng ta bao bên ngoài để cho cái phần quai nó được cứng cáp giống như thế này các bạn. Rồi sau khi các bạn đi phần quai xong, các bạn đi hai bên giống hệt như vậy ha. Chúng ta sẽ đi đường viền xung quanh miệng túi. Bây giờ các bạn bắt đầu từ bên hông túi đi. Các bạn cũng sử dụng màu kem. Đây, ở ngay vị trí tiếp giáp này các bạn nhớ là chúng ta đi 1 mũi để cho ngay vị trí này là nó để cho nó cứng cáp hơn á. Mình lên 1 bính. Rồi, các bạn sẽ đi như thế này. Thân của mũi kép đơn này các bạn đi 1 mũi. Rồi, các bạn sẽ đi vào cái vị trí tiếp giáp của hai hàng ha, hàng dưới và hàng trên nè. Các bạn đi 1 mũi vào đây nữa là 2. Rồi, cái khoảng trống này thì các bạn đi 2 mũi. 1 mũi nè. 2 mũi. Rồi. Ở vị trí tiếp giáp các bạn đi 1 mũi. Cái này là phần thân của mũi kép đơn á, mình ví dụ thôi, cái này phần lên 3 bính, các bạn chỉ đi 1 mũi thôi. Có nghĩa là ở vị trí mà có cái mũi kép đơn thì các bạn đi 1 mũi. Còn khoảng trống như thế này thì chúng ta sẽ đi 2 mũi. Và vị trí tiếp giáp hàng trên và hàng dưới đó thì các bạn cũng đi 1 mũi. Rồi,
Tương tự như vậy, đến khoảng trống nè, các bạn đi 2 mũi. 1 mũi, 2 mũi. Rồi đến cái phần mà chung chân này các bạn đi 1 mũi. Khoảng trống đi 2 mũi. Và phần chân 3 mũi chung chân này các bạn đi 1 mũi. Rồi. Tương tự như vậy thì bây giờ cái phần vắt ngang này các bạn cũng đi y như vậy. Chúng ta ở phần gốc thì các bạn tăng thêm 1 mũi nè. Rồi, phần thân của mũi kép đơn đi 1 mũi, phần tiếp giáp đi 1 mũi. Khoảng trống đi 2 mũi. Tương tự như vậy thì chúng ta đi tròn vòng nha các bạn. Các bạn đi đến phần quay thì các bạn cũng sẽ đi. Chúng ta đi bao luôn cái phần mũi đơn này. Các bạn đâm kim xuống phần dưới như thế này nè. Kéo lên. Rồi khi các bạn đi một hàng mũi đơn tròn vòng rồi thì bây giờ chúng ta lên thêm 2 hàng nữa nha các bạn. Mình kết vòng nè. Lên một bính. Rồi các bạn sẽ đi 2 hàng mũi đơn nữa. Rồi sau khi các bạn đi 3 hàng mũi đơn ở miệng túi, bây giờ các bạn đi hàng cuối cùng là hàng mũi trượt để cho cái phần túi nó được cứng cáp ha. Rồi mình đi một hàng mũi trượt và mình cắt chỉ và dấu sợi chỉ luôn là mình đã hoàn thành phần túi rồi nha các bạn. Xong rồi các bạn. Mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi phối 4 màu với hoa văn rất đơn giản, đó là 3 mũi kép đơn chung chân. Và chúng ta đi từng hàng. Rất dễ thực hiện và cũng nhanh đó các bạn, do nó là những cái mũi kép đơn và chúng ta đi dạng lưới á. Rất là ngọt ngào luôn các bạn. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.